Mến chào các bạn, mình là Ngôi Nhà Mơ Ước 1. Ngày mới thì xin chúc các bạn làm việc, học tập thật nhiều niềm vui và tràn đầy năng lượng. Khi có dịp về những vùng quê nông thôn thì các bạn sẽ bắt gặp rất nhiều hình ảnh những cái mẫu nhà kinh điển truyền thống ở nông thôn. Trong đó có cái mẫu nhà hành lang chữ L được rất nhiều bà con mình ưa chuộng lựa chọn xây dựng. Và thời gian qua mình cũng cảm thấy rất là vui vì mình đã tư vấn cho rất nhiều gia chủ xây dựng thành công và tạo nên một cái diện mạo mới, một cái phong cách mới cho cái mẫu nhà hành lang chữ L này. Và ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ đến mọi người thêm một cái phiên bản nữa của cái mẫu nhà hành lang chữ L theo phong cách hiện đại đơn giản, gửi đến mọi người tham khảo. Với những bà con mình xây dựng nhà ở vùng quê nông thôn với trên một cái mảnh đất rộng thì đó chính là một cái lợi thế rất là lớn các bạn, vì việc lưu thông gió và ánh sáng nó sẽ rất là tốt. Kết hợp xung quanh đó là vườn cây, ao cá, không khí thì nó trong lành. Có thể nói là xây dựng nhà ở vùng quê nông thôn thì đó cũng chính là một cái xu hướng rất là mới của mọi người, rất là thích về những vùng quê nông thôn để xây dựng những cái ngôi nhà như thế này để nghỉ dưỡng. Mẫu nhà hành lang chữ L này được thiết kế với cái chiều rộng mặt tiền là 8m và cái chiều sâu là 14m, được thiết kế hành lang chữ L. Ấn định ban đầu là theo cái phong cách đơn giản nhằm giảm cái chi phí xuống tối thiểu cho cái mẫu nhà hành lang chữ L này. Và bây giờ xin mời các bạn cùng mình đi tìm hiểu và phân tích một số điểm ở cái mẫu nhà kinh điển truyền thống ở nông thôn này nhé. Về công năng thì được thiết kế đầy đủ công năng. Cái phần sảnh phía trước là rộng 2,5m, phần sảnh phía bên hông 2,5m liên kết thành hình chữ L. Chính vì vậy mà người ta gọi đây chính là mẫu nhà hành lang chữ L. Còn cái phần lọt lồng căn phía bên trong là 5,5m, được thiết kế một phòng khách kim, phòng thờ, 2 phòng ngủ, khu vực bếp, phòng ăn và một nhà vệ sinh. Có thể nói là cái công năng nó rất là đầy đủ cho một gia đình 2 thế hệ sử dụng. Về chiều cao nền thì được thiết kế là 5 bậc tam cấp, tổng chiều cao nền là 750. Nhân tiện đây mình cũng chia sẻ mọi người về cái cách mà mình thiết kế những cái bậc tam cấp. Những cái bậc tam cấp này thì 3 bậc thì người ta gọi là tam cấp, 5 bậc thì gọi là ngũ cấp, còn 7 bậc gọi là lục cấp. Thì tam cấp thì các bạn chỉ chia được là 3, 5, 7 thôi nha các bạn. Vì sao mẫu nhà hành lang chữ L được rất nhiều bà con mình ưa chuộng lựa chọn xây dựng? Vì nó rất là phù hợp xây dựng ở vùng quê nông thôn trên một cái mảnh đất trống, kèm theo đó là cái tiện ích mà cái công năng hành lang chữ L này mang lại. Tại cái vị trí hành lang này mình có thể bắt một cái bàn tròn uống trà, hoặc một cái bàn thư giãn, hoặc là đãi khách trong cái trường hợp nhà mình có đám tiệc. Chính vì vậy mà nó rất là phù hợp xây dựng ở vùng quê nông thôn. Cái hành lang chữ L này thì còn có một cái tên gọi khác, đó chính là cái hạng 3 đó các bạn. Và cái hạng 3 trong cái ngôi nhà dân dụng ở miền Tây thì các bạn sẽ bắt gặp rất là nhiều hình ảnh của cái hạng 3 này được xây dựng ở những cái mẫu nhà những thập niên 60, 70 và 80. Và cho đến bây giờ thì người ta không còn gọi là cái hạng 3 nữa, và người ta gọi bằng một cái từ ngữ, đó chính là cái phần hành lang. Ấn định ban đầu thì mẫu nhà này được thiết kế theo phong cách hiện đại đơn giản. Chính vì vậy và về phần màu sắc thì mình sẽ phối cái màu trắng làm nền, còn cái màu nhấn lúc này đó chính là màu tím hoa cà các bạn. Tuy nhiên về cái phần các màu sắc thì mình cũng thường hay chia sẻ với mọi người là nếu như mình không có thích cái màu này thì mình có thể tiến hành phối lại với một cái màu sắc khác theo phong thủy hoặc là theo sở thích. Cái điểm nhấn tiếp theo của cái mẫu nhà này đó chính là cái vách cánh gà nằm phía bên tay phải các bạn. Và đây là một cái vách mà được thiết kế có một cái sự kết hợp giữa những cái cục hoa lam bê tông 20x20 tạo nên một cái vách hở. Và cái vách được thiết kế với những cái cục lam này nó sẽ tạo nên một cái hiệu ứng về bóng đổ rất là đẹp. Và tùy thuộc vào cái thời gian mà cái bóng đổ này nó có thể là mạnh hay yếu, và nó tạo nên những cái hình khối rất là nghệ thuật các bạn. Chính vì vậy mà người ta gọi đó chính là những cái cục lam nghệ thuật. Đây cũng chính là một cái xu hướng thiết kế được rất nhiều những cái nhà thiết kế chuyên nghiệp áp dụng thiết kế vào những cái ngôi nhà dân dụng. Và mặt tiền của nhà này được thiết kế rất đơn giản các bạn, không quá nhiều những cái chi tiết trang trí cầu kỳ phức tạp. Cột thì được thiết kế là cột vuông 400x400. Nhằm giảm cái chi phí xuống tối thiểu cho cái ngôi nhà này thì cột thì mình chỉ sơn màu tạo cái điểm nhấn, mà mình sẽ không có ốp gạch cái phần cột nha các bạn.
Còn về cái phần cửa thì mình sẽ chọn là cửa nhôm xin pha màu trắng cho toàn bộ cái ngôi nhà này. Phần gạch đó thì sẽ được chọn là gạch 80x80 ở vân giả đá Maple, cái nền màu trắng và vân mây màu ghi. Còn về cái phần trần thì sẽ được đóng trần thạch cao vượt cấp hết toàn bộ khu vực không đăng cho cái ngôi nhà này. Sau khi hoàn thành xong cái ngôi nhà này, mình cũng cảm thấy rất là dễ thương các bạn. Đơn giản nhưng mà nó có rất là nhiều những cái điểm nhấn thu hút ánh nhìn của rất là nhiều người. Điểm nhấn thứ nhất là cái vách cánh gà phía bên tay phải. Điểm nhấn thứ nhì là những cây cột to các bạn, giúp cho ngôi nhà này nó trở nên cứng cáp hơn. Và cái điểm nhấn tiếp theo là về cái phần cái màu sắc và cái phần trang trí những cái gòn âm tạo cái màu sắc rất là ấn tượng cho cái ngôi nhà này. Cái phần hành lang chữ XL thì được đúc bê tông nha các bạn. Từ cái hành lang chữ XL này trở ra phía sau là beton, một máy xui không xây thùng. Điểm hay của cái nhà máy xui là mình sẽ tiết kiệm được cái phần các vật liệu hơn là so với cái mẫu nhà mà mình xây thùng. Tuy nhiên cái máy xui nó cũng tạo nên một cái hình khối rất là đẹp, rất là hiện đại và cũng rất là dễ thương. Về cái phần máy thì có thể nói là có rất là nhiều những cái dạng máy khác nhau và mọi người có thể lựa chọn, như là máy thái, máy xui, giả máy thái, máy bằng. Tuy nhiên lựa chọn cái máy nào để áp dụng vào trong cái ngôi nhà của mình thì nó còn có tùy thuộc vào cái phong cách mà mình hướng đến nữa nha các bạn. Kèm theo đó là nó còn tùy thuộc vào cái kinh phí mà mình bỏ ra đầu tư xây dựng cái ngôi nhà của mình. Cái điểm nhấn tiếp theo nữa là cái phần lan can các bạn. Nhà này sẽ được thiết kế là lan can tại cái vị trí hành lang bên. Cái lan can là một cái cấu kiện trang trí rất là đắt giá cho ngôi nhà của mình, và mình cũng khuyên bà con mình không nên bỏ qua cái chi tiết này, vì nó giúp cho nhà mình nó có nhiều cái điểm nhấn hơn, an toàn trong quá trình lưu thông đi lại, kèm theo đó là nó liên kết cái nhà mình nó được tốt hơn các bạn. Đây mình chia sẻ một phần mà bà con mình rất là quan tâm là về cái giá hoàn thiện của cái mẫu nhà hành lang chữ L này là bao nhiêu. Thì tổng diện tích xây dựng là chiều rộng là 8m và chiều sâu là 14m. Như vậy là cái diện tích xây dựng là 120m². Được chia ra làm hai phần. Là phần nhân công thì hiện nay nó sẽ dao động từ 1,2 triệu trở lên 1m². Còn về hoàn thiện vật liệu và nhân công một cái mẫu nhà như thế này thì nó dao động phải từ 4 triệu cho đến 4,5 triệu trở lên 1m² nha các bạn. Thì như vậy mình sẽ tạm tính cái chi phí hoàn thiện của cái ngôi nhà này là 4 triệu. Thì như vậy tổng cái chi phí xây dựng cho cái ngôi nhà này là 448 triệu nha các bạn. Với cái chi phí này thì mình sẽ không tiến hành ốp gạch nội thất, và cái phần cái mặt tiền thì mình cũng không ốp gạch mà tạo cái điểm nhấn bằng màu sơn. Không cần phải sử dụng những cái loại vật liệu cao cấp như là gạch giả đá, đá hoa cương để mà trang trí cho cái ngôi nhà của mình. Các bạn chỉ cần khéo léo tạo một số điểm nhấn bằng màu sơn, nó sẽ tạo nên một cái hiệu ứng rất là đẹp. Điển hình như cái ngôi nhà này thì mình mặt tiền thì mình sẽ không có ốp gạch để trang trí, mà mình sẽ tạo cái điểm nhấn bằng màu sơn, kèm theo đó là kẻ những cái chỉ âm. Nó sẽ tạo nên một cái điểm nhấn rất là dễ thương và một cái hiệu ứng rất là mạnh. Chia sẻ thêm một phần nữa, cái mẫu nhà này nó tạo nên một cái điểm nhấn, đó chính là những cây cột vuông nha các bạn. Và những cái cột vuông này mình sẽ không có kẻ chỉ và không có trang trí những cái cột vuông này bằng những cái biện pháp khác, mà mình chỉ cột vuông trơn và sơn màu thôi nha các bạn. Nó sẽ giúp cho ngôi nhà mình nó trở nên liên kết được tốt hơn và nó có một cái điểm nhấn được nhiều hơn. Như các bạn đang nhìn thấy cái mặt tiền thì nó có một cái sự liên kết rất là chặt chẽ với cái phần cái silo trên. Đây chính là một cái điểm nhấn mà mình muốn đặt để cho cái ngôi nhà này. Cái thân nhà là cao 3,9m, còn về cái phần cái mái nhà là cao 1,2m nha các bạn. Vì mình cũng chia sẻ cái phần này vì thời gian qua mình nhận được rất là nhiều những câu hỏi của mọi người hỏi về cái chi tiết chiều cao của từng cái bộ phận của công trình. Sau khi hoàn thành xong cái sản phẩm thiết kế này, mình cũng cảm thấy rất là thích các bạn, vì nó rất là đơn giản, không quá nhiều những cái chi tiết trang trí cầu kỳ phức tạp, chỉ tạo cái điểm nhấn bằng cái màu sơn sẽ tạo nên một cái hiệu ứng và một cái điểm nhấn rất là đắt giá cho cái ngôi nhà này.
Về cái tổng cái chi phí xây dựng của ngôi nhà này là 448 triệu, thì mình nghĩ là đây là một cái chi phí mà nó cũng rất là gần gũi với nhiều người, không có quá xa tầm với. Đây có thể nói là một cái mẫu nhà mà rất là đáng lựa chọn để xây dựng ở vùng quê nông thôn. Về cái chiều cao nền đó thì nó cũng khá là cao, là 750. Chính vì vậy mà mình sẽ tư vấn cho gia chủ là ốp đá trẻ. Còn 5 bậc tam cấp này thì mình sẽ tư vấn là ốp đá hoa cương. Còn nếu kinh phí của mình hạn hẹp hơn nữa thì mình hãy chuyển xuống cái phương án là ốp gạch giả đá nha các bạn. Mình vừa cùng các bạn trải qua tìm hiểu và phân tích một số điểm ở cái mẫu nhà hành lang chữ L truyền thống ở nông thôn. Hy vọng thông qua cái video mà mình chia sẻ gửi đến mọi người có thêm một cái phiên bản nữa của cái mẫu nhà hành lang chữ L ở nông thôn, để mọi người có thêm một cái sự lựa chọn và sự tham khảo trước khi xây dựng cho mình một ngôi nhà như mơ ước. Video của mình đến đây đã xin kết thúc, và bây giờ xin nói là chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video lần sau. Nếu mọi người quan tâm về cái mẫu nhà này thì xin mạnh dạn để lại cái comment bên dưới để mình sẽ tư vấn thêm cho mọi người. Vì trong khuôn khổ một cái video ngắn ngủi như thế này thì mình cũng chưa có thể trình bày hết và chưa có thể bộc bạch hết để mọi người có được một cái sự hình dung được trọn vẹn hơn. Mình xin chân thành cảm ơn rất nhiều. Và bây giờ xin mời các bạn cùng nhìn ngắm lại một lần nữa vẻ đẹp kiến trúc của cái mẫu nhà kinh điển truyền thống hành lang chữ L ở nông thôn mà mình chia sẻ trong cái video này nhé.